Xin kính chào quý vị. 9 tháng đầu năm nay, xuất khẩu tôm Việt Nam đạt 3,4 tỷ đô la, tăng 22% so với cùng kỳ năm ngoái. Kết quả này ghi nhận mức tăng trưởng mạnh nhất trong 3 năm trở lại đây. Động lực chủ yếu đến từ sự phục hồi nhu cầu tại các thị trường lớn như Trung Quốc, Mỹ, EU và khối CPTPP, cùng với khả năng thích ứng linh hoạt của doanh nghiệp trong bối cảnh phải đối mặt với các loại thuế từ Mỹ. Trung Quốc và Hồng Kông tiếp tục là điểm sáng khi đạt 966 triệu đô la, tăng 65% so với cùng kỳ, chiếm gần 30% tổng kim ngạch xuất khẩu tôm của cả nước. Nhu cầu nhập khẩu tôm tăng mạnh nhờ phân khúc tôm sống, tôm hùm và sản phẩm cao cấp. Tuy nhiên, theo các doanh nghiệp, tồn kho nhập khẩu tại Trung Quốc đang tăng nhanh, báo hiệu khả năng điều chỉnh trong quý 4. Mỹ duy trì vị thế là thị trường lớn thứ 3 với 587 triệu đô la, tăng nhẹ 4%. Mặc dù nhu cầu tiêu thụ cải thiện, nhưng ngành đang chịu áp lực lớn từ nguy cơ bị áp thuế chống bán phá giá được công bố cuối năm nay. Do đó, các doanh nghiệp xuất khẩu sang Mỹ đang thận trọng hơn trong ký kết hợp đồng dài hạn, đồng thời tăng tỷ trọng đơn hàng sang EU và châu Á để giảm rủi ro. Khối CPTPP đạt gần 941 triệu đô la, tăng 34%, nhờ kết quả tích cực tại Nhật Bản, Úc và Canada. Nhật Bản tiếp tục dẫn đầu trong khối với 426 triệu đô la, chiếm 12% tổng kim ngạch, phản ánh nhu cầu ổn định với các sản phẩm chế biến tiện lợi và bền vững. Tại EU, kim ngạch đạt 434 triệu đô la, tăng 21%. Nhu cầu đối với sản phẩm có chứng nhận ASC, hữu cơ hoặc carbon thấp đang giúp cho doanh nghiệp Việt mở rộng chỗ đứng trong các chuỗi siêu thị cao cấp. Tại vùng nuôi tôm trọng điểm, giá tôm nguyên liệu duy trì ổn định ở mức cao nhờ nhu cầu tiêu thụ nội địa và xuất khẩu tăng vào cuối năm, trong khi nguồn cung giảm do đang vào thời điểm nghịch vụ. Xuất khẩu tôm được dự báo sẽ điều chỉnh giảm mạnh trong quý 4 năm nay so với các quý trước. Nguyên nhân chính là sự thận trọng của các doanh nghiệp Việt trong việc ký kết hợp đồng dài hạn và giảm mạnh lô hàng sang Mỹ sau ngày 15 tháng 10 nhằm tránh rủi ro bị truy thu ký quỹ nếu như mức thuế chống bán phá giá được Bộ Thương mại Mỹ công bố ở mức cao vào ngày 9 tháng 12. Bên cạnh đó, nguồn cung tôm nguyên liệu trong nước cũng không còn dồi dào do vào thời điểm nghịch vụ. Bước sang quý 1 năm 2026, tình hình sẽ khó khăn hơn nếu phán quyết thuế chống bán phá giá được đưa ra ở mức cao, buộc doanh nghiệp phải đóng ký quỹ. Mặc dù vẫn có những phân khúc sản phẩm chế biến như tôm chiên, tôm bao bột không bị áp thuế và là thế mạnh của doanh nghiệp Việt Nam, nhưng bức tranh xuất khẩu tôm vào Mỹ vẫn được dự báo là không tốt. Để duy trì đà tăng trưởng và sức cạnh tranh bền vững trước các rào cản thương mại mới, toàn ngành cần tập trung vào đa dạng hóa sản phẩm, nâng cao sản phẩm giá trị gia tăng, ứng dụng công nghệ trong nuôi trồng, chế biến và cơ cấu lại thị trường theo hướng cân bằng giữa thị trường truyền thống và các thị trường tiềm năng khác. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi.